Sắc màu của quê hương có kể từ ngày này qua ngày khác cũng không làm sao kể cho hết được. Bởi mỗi con người sẽ có cảm nhận khác nhau về khung cảnh, về sự vật hiện ra ở trước mắt mình. Mỗi người sẽ có kỷ niệm khác nhau gắn liền với mảnh đất mà họ đã sinh ra và lớn lên. Dù có thế nào đi chăng nữa thì quê hương bao giờ cũng đẹp. Dù là lúc bình minh hay là những chiều hoàng hôn rực đỏ một góc trời, dù là khi nắng vàng ươm hay những khi mưa trắng trời trắng đất, dù là màu xanh cây lá, màu vàng sắc hoa hay chỉ là màu bùn đen đất ruộng, thì tất cả những gì thuộc về quê hương, những thứ đó đều đẹp và đều đáng để cho chúng ta trân quý và tự hào. Tự hào vì quê hương chúng ta ở miền Tây. Thank you.